Hello, xin chào anh em nhé. Thì hôm nay mình sẽ chế một chiếc Super Bass Mini phiên bản Bluetooth nhé. Thì đây mình sẽ làm một cái con loa nó bé tí thôi các bạn ạ. Nói chung là nó nhỏ nhỏ thôi. Cũng có thể gọi nó là loa Bluetooth hoặc là Super Bass cũng được. Cái này tùy các bạn chơi thôi. Đây thì mình cần có một con loa này. Con này là 4 ohm 3W. Đó, một con loa 4 ohm 3W nhé. Một viên pin 3,7V. Một cái mạch Bluetooth hai kênh. Thì cái này mình sử dụng một kênh thôi. Một miếng xốp cứng. Cái này xốp cứng các bạn, không phải là xốp mềm đâu. Cái xốp mềm thì bẻ nó gãy. Ở đây là cái xốp cứng này thì bẻ nó không bị gãy nhá, và nó rất là cứng. Đó thì tất cả những cái linh kiện này mình mua trên Shopee ấy, thì link mua hàng mình để trong phần mô tả nhá. Các bạn có thể vào đấy để tham khảo. Rồi thì bây giờ mình sẽ chế nhá. Thì hôm nay ở chỗ mình mưa nên là các bạn xem video là các bạn làm theo nhá. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu làm này.
We'll be right back.